Mọi người tập trung cho anh thể hiện nào. Rồi. Dễ mấy cái xương sườn thôi, không sao hết, không sao hết. Rồi, thay vì lông ngỗng, giải khóc để tối cho bạn trai biết đường mò theo về nhà nhá. Rồi, thế này còn gì là bao gạo nữa. Ui sao? Không ngờ tôi sống đủ lâu để thấy một ngày bác học này. Nhìn em nhìn ra chưa? Giống bác học chưa? Trông học thúc chưa? Con mèo này biết cái gì? Rồi, lại tiếp tục để xem anh thể hiện đây. Nhảy. Ôi, thấp. Ui. Rồi, bốc đầu nào. Rồi, tuyệt vời. Nào nào, kéo ra lên, kéo ra lên. Kéo mạnh mạnh lên ra nào. Rồi, phải kéo thế chứ. Rồi. Rồi, chúng ta cũng đến xị đẹp. Đạp, đạp nước. Rồi.